Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hôm nay mình sẽ tìm hiểu về một nhà soạn nhạc người Ba Lan. Tên ông là Abel Korzeniowski. Sinh ra trong một gia đình có truyền thống âm nhạc. Từ một nghệ sĩ cello, ông bắt đầu sự nghiệp sáng tác dưới sự dẫn dắt của nhà soạn nhạc Krzysztof Penderecki, người nổi tiếng với nhạc phim kinh dị The Shining của đạo diễn Stanley Kubrick. Tuy chịu ảnh hưởng từ người thầy, nhưng âm nhạc của Korzeniowski vẫn giữ cho mình hướng đi riêng với những đoạn giai điệu được lặp đi lặp lại một cách dịu dàng và đặc biệt luôn mang tính vũ khúc. Những bản nhạc phim của ông như một lời mời gọi khán giả cùng khiêu vũ với những cảm xúc của nhân vật trong phim. Sau nhiều lần thử nghiệm, bộ phim đầu tiên mang đến danh tiếng cho ông là A Single Man. Chuyện phim kể về George, một giáo sư người Anh đang phải chật vật với cuộc sống mỗi ngày sau cái chết của người tri kỷ đồng giới. Những gì George còn lại xung quanh mình chỉ là một căn hộ tràn ngập nỗi cô đơn. Cuộc sống của một người đàn ông đơn độc cứ thế trôi qua trong suốt 8 tháng, cho đến ngày ông đi đến quyết định kết thúc đời mình. Nhạc phim là những đợt sóng lặp đi lặp lại dồn dập. Trên nền đó một tiếng violin buồn nổi bật hơn cả. Tiếng violin đó cũng chính là phép ẩn dụ cho người đàn ông ngày qua ngày bị nhấn chìm trong nỗi cô đơn của riêng mình. Đời George cũng có những lúc tươi sáng và cũng có những ước vọng đầy cám dỗ, được thể hiện qua những bản nhạc dồn dập. Nhưng sau cùng, ông vẫn không thể vượt qua được nỗi cô đơn. Một bi kịch cho những số phận vốn đã không may mắn. Sau thành công của A Single Man, Madonna đã mời Abel Korzeniowski viết nhạc cho bộ phim W.E. do bà làm đạo diễn. Tự phim là tên viết tắt của hai nhân vật chính, vua Edward Đệ Bác và Wallis Simpson. Một chuyện tình kỳ lạ dẫn đến việc nhà vua sau cùng quyết định nhường ngôi để được ở bên người phụ nữ mình yêu. Bản nhạc hay nhất trong phim, Dance for Me Wallis, vẫn là những giai điệu lặp đi lặp lại, đan xen vào nhau, tạo thành một vũ khúc tình yêu. Với nhà vua Edward, mất ngôi báu, được tình yêu, thế thôi cũng đã là quá nhiều. Nhưng mình cũng nhận thấy ngoài tính vũ khúc với những giai điệu được lặp đi lặp lại, một đặc tính nữa trong nhạc phim của Korzeniowski đó là sự đơn giản. Once we start the main theme, it's only 3 instruments. It's still the organ, it's just single notes on the piano, and it's the violins. So it's really simple. I considered maybe adding timpani. It turned out a little too dramatic, so again decided against it. Trong khi các nhạc sĩ khác thường sử dụng dàn nhạc hoành tráng thì Korzeniowski lại thường sử dụng rất ít nhạc cụ. Ông đặc biệt ưa thích nhạc cụ dây, đặc biệt là tiếng trầm ấm của cello, tiếng da diết của violin và cũng có khi là tiếng du dương của đàn piano. Và chỉ vậy là đủ. Do vậy, những bộ phim do ông soạn nhạc thường không phải là những bộ phim bom tấn hoành tráng, mà thường lại là những phim khai thác chiều sâu tâm lý trong mỗi người, đặc biệt là đặc tả nỗi cô đơn. Một bộ phim khác cũng trở thành tuyệt tác của Korzeniowski là Romeo và Juliet vào năm 2013.
một chuyện tình buồn trở thành kinh điển, nay được Korzeniowski thổi một sức sống mới qua những bản nhạc dạt dào cảm xúc, mà đặc biệt nhất là bản Come Gentle Night. Ngoài những bộ phim bi kịch, Abel Korzeniowski cũng nổi tiếng với dòng phim lịch sử, trong đó bộ phim The Courier với câu chuyện về người đàn ông vừa là thương nhân vừa là gián điệp, được ông miêu tả bằng những bản nhạc đầy kịch tính từ những phút đầu tiên. Và dĩ nhiên, ông vẫn giữ nguyên phong cách cũ với rất ít nhạc cụ. Nhưng sự căng thẳng nhờ vậy lại được dồn nén nặng nề hơn qua tiếng đàn piano. Và xen kẽ vẫn là những vũ khúc để không khí nhẹ nhàng, nhưng mình vẫn nghe thấy lẫn trong đó là sự bất ổn và bí ẩn. Ngoài ra, ông cũng thử sức với phim kinh dị với hai bộ phim tiêu biểu là Penny Dreadful và phim thứ hai là The Nun. Sau khi soạn nhạc cho nhiều thể loại phim, nỗi cô đơn có lẽ vẫn là đề tài được ông miêu tả xuất sắc nhất. Ám ảnh nhất có lẽ là cảnh cuối phim Nocturnal Animals, những kẻ săn đêm. Susan, nhân vật nữ chính, người từng từ bỏ chồng cũ để chạy theo tiền tài danh vọng, sau cùng vẫn không có được hạnh phúc. Ở cảnh này, Susan hẹn chồng cũ ăn tối với hy vọng tìm lại được tình yêu đã mất, nhưng sau cùng chỉ có mình cô gặm nhấm nỗi cô đơn. Bản nhạc có tên Table for Two, bàn cho hai người, vang lên trong phân cảnh này. Và qua góc quay mình có thể cảm nhận được có vẻ như người chồng cũ đang quan sát cô từ xa, quan sát cảnh cô đau khổ, tuyệt vọng, như cái giá phải trả cho những gì đã gây ra cho anh. Nhưng bản thân anh ta qua đó cũng tự hành hạ chính mình và từ bỏ cơ hội cuối cùng để bên người mình yêu. Lại là một kết thúc buồn trôi qua trên màn ảnh. Nhưng cuộc đời đôi khi cũng vậy. Mấy ai có một cuộc đời hoàn hảo mà không trải qua đau đớn? Và mấy ai dám chắc rằng đời mình rồi sẽ kết thúc có hậu? Và Abel Korzeniowski bằng âm nhạc tuyệt đẹp của mình đã khiến những số phận đã nặng nề nay lại còn dây dứt hơn. Nhưng đồng thời nhờ vậy, cái kết cũng vơi bớt phần nào nỗi đau. Vì có lẽ với một số người đó là sự giải thoát, với những người khác là sự đoàn tụ, và cũng có khi lại là cái giá phải trả. Đôi khi có những bộ phim không cần phải kết thúc có hậu, vì suy cho cùng mỗi lựa chọn đều có giá của nó. Và trong tình yêu, khi hai người vẫn còn yêu nhau, dù sớm hay muộn, rồi họ cũng sẽ được đoàn tụ ở một nơi nào đó.